giờ mình sẽ đi đến một cái farm này để mình mua một con gà trống cho 10 con gà mái của mình. Mình có 10 con gà mái đẻ trứng. Bây giờ mình sẽ đến mình cho mọi người xem nhé. Ông này ông cũng nuôi các loại gà để lấy trứng này, gà để ông ấy bán cho người ta mổ thịt này, rồi gà chọi. Ông ấy bán gà giống, rồi ông ấy bán cừu, bán các con cừu con, rồi ông ấy có một cái business khác là landscaping. Hẹn gặp mọi người sau nhé. Mình đã đến nơi rồi, mình chào ông ấy tên là Alberto. Mình hỏi xin phép ông ấy ghi hình để tôi cho lên Facebook, ông ấy đã đồng ý. Mình nói với ông ấy rằng là tôi muốn mua một con gà trống cho 10 con gà mái của tôi. Ông ấy dẫn mình đi vào chỗ chuồng gà mà ông ấy bán gà, nhưng trên đường đi ông ấy muốn giới thiệu về cái chỗ ông ấy nuôi cừu. Ông ấy đây xa xa là có cái chuồng ông nuôi cừu. Trong đó thì có một con cừu trắng bé nhất ấy, rất là xinh. Mình hỏi ông ấy là bao nhiêu tiền cái con cừu đó, thì ông ấy nói là 150 đô. Đấy, con cừu trắng ở trong sâu. Đây là chuồng cừu của ông ấy này. Có các màu rất là đẹp, màu nâu, màu đen, màu trắng này. Thì mình hỏi là cái con cừu này là một năm nó đẻ được mấy con, thì ông nói là cái con màu nâu nó đẻ được có 1 con một năm, còn cái con cừu trắng kia là nó đẻ được 3 con một năm. Ông ấy muốn vận động mình nuôi cừu, nhưng mình bảo là phải làm rào rồi phải chăm sóc này kia mà tôi không có kinh nghiệm nên là tôi không nuôi. Đây ông ấy bắt đầu dẫn mình vào khu vực mà để bắt gà này. Ông ấy nuôi rất là nhiều gà và mỗi con gà ông để vào một cái ô riêng như thế này. Không hiểu tại sao mà ông lại cứ để riêng từng ô như thế này, các loại gà khác nhau. Đấy, xong rồi ông ấy giới thiệu cho mình con gà trống kia thì 150 đô. Một con khác thì 130 đô. Mình nói rằng là tôi không cần cái con gà trống đặc biệt nó đắt như thế, tôi chỉ cần cái con gà trống bình thường thôi. Thì ông ý dẫn này, tiếp ông giới thiệu, ông bảo cái con này, thì cái con này có được không? Mình trông nó đẹp, nó giống như là con gà trống, gà ta của mình bảo đồng ý. Ông bảo ông bán cho mình 25 đô, giá đặc biệt, mình bảo là ok. Con gà này trông xinh xắn, khỏe mạnh. Đấy, ông ấy bắt này. Trông giống con gà ta của Việt Nam mình thôi. Mình không biết là giống gì nhưng mà kệ. Đấy. Mình hỏi ông là tại sao gà ông để ở các ô khác nhau như thế này. Thì ông ấy nói là ông để đấy để cho nó đỡ chạy, để cho nó nặng cân. Vì người ta mua, người ta thích gà cân nặng. Thôi là kết thúc cái việc mua gà này. Bây giờ mình đi về thôi, về để thả cái con gà này, con gà trống này vào chuồng, không tí nữa nó nắng lên. Đấy, lên xe chào ông ấy đi về. Bây giờ mình về mình sẽ tiếp tục cho mọi người xem nhé. Đây, về đến nhà rồi. Mang con gà trống này vào chuồng này, thả nó vào chuồng. Con gà mái thì nó ra ngoài hết rồi, nên bây giờ để cho con gà trống nó một mình ở trong cho nó quen. Bao giờ nó quen, nó thích ra ngoài với lũ gà mái thì nó ra. Đấy, đây là kết thúc việc mua gà ngày hôm nay. Đây là 10 con gà mái của mình này. Đấy, 10 con gà mái của mình. Nó chạy này, cả cái chỗ rộng như thế này. Đó. Con gà trống thì thả trong chuồng rồi, lúc nào nó muốn ra thì ra. Để xem là nó có dám ra không. Chắc nó quen nó sẽ ra. Kệ nó, tối mình sẽ quay lại mình xem. Bây giờ mình sẽ nói về cái business gà mà small scale nhé, gọi là quy mô nhỏ. Chứ còn nếu mà quy mô lớn ấy, người ta nuôi gà lấy thịt ở những cái trại gà lớn ấy, thì mình sẽ làm cái video khác sau và gặp ông chủ lớn. Chứ mình cái này là của nhà mình thôi nhé. Cái này là mình đây cũng là một cái business mà mình nói rằng cho mọi người tham khảo ấy. Mua những cái con gà nhỏ như thế này này, khi nó nhỏ thì khoảng độ 3,5 đô cho đến 4 đô một con. Tất cả gà này là gà mái nhé. Thì mình từ khi mình mua nó nhỏ xíu ra, xong mình nuôi nó khoảng
đến 6 tuần là bắt đầu bán được rồi. 6 tuần ấy, bởi vì thế sao? Người ta mua là vì người ta không muốn mua cái con gà nhỏ, người ta mất công chăm sóc, nó phải sưởi ấm cho nó này kia. Thế nhưng mà vì nhà mình có hệ thống chuồng nó có tự động, nên là mình nuôi như thế này thì sau 6 tuần trở đi là bắt đầu bán được rồi. Khi mua thì 3,5 đô, mà mình cứ tính cho đến 6 tuần thì tiền thức ăn của nó thì maximum cũng cộng vào với tiền mua gà giống thì nó mất khoảng 8 đến 9 đô. Và khi bán gà như thế này thì người ta mua về, người ta chỉ nuôi thêm vài tuần nữa là nó đẻ trứng thì người ta thích, bởi vì nó nhàn hơn ấy. Và nếu mà như vậy thì một con gà lãi ít nhất là 10 đô. Chuồng mà rộng như thế này mình có thể chứa được 1.000 con gà. Thì mình cứ tính là cho là maximum là 8 tuần đi, có nghĩa là 2 tháng ấy. Thì cứ 2 tháng thì mình bán hết, mình lại nuôi lứa khác, có nghĩa là một lứa là nuôi được 1.000 con gà 2 tháng. Mà bán như vậy thì có nghĩa là 2 tháng thì chỉ kiếm được 10.000 đô thôi. Đấy là chỉ nuôi 1.000, bởi vì sao? Mình chỉ có một người làm thì nó tiết kiệm thời gian, vì vừa người ta phải chăm gà, cho gà ăn, lại vừa cắt cỏ, nên là chỉ nuôi 1.000 con là nó hợp lý. Còn nếu mà nuôi nhiều hơn thì sẽ phải tốn nhiều thời gian hơn. Thì các giống gà mà mình nuôi đây, như lúc trước mình nói là khi mà mình hồi ở Việt Nam ấy, mình chưa sang Mỹ thì mình không biết là ở bên Mỹ nó có nhiều giống gà như thế này. Nhưng khi mình sang rồi mình mới biết là có rất là nhiều những cái giống gà khác nhau. Khi ở Việt Nam mình chỉ biết là có gà công nghiệp và gà ta thôi. Khi sang Mỹ mình mới biết là sao ở đây cái giống gì nó cũng có và nó nhiều đến như vậy. Ví dụ như là gà mà lấy trứng màu nâu đi, nó có rất là nhiều loại, và trứng màu trắng cũng một nhóm khác. Rồi trứng màu xanh, trứng màu hồng, các kiểu. Nó có nhiều lắm, ví dụ như chỉ riêng cái trứng mà gà nó đẻ ra trứng màu nâu ấy, rất là nhiều giống, nhưng mình chỉ nhớ được vài giống thôi. Ví dụ như là Australorp, rồi Plymouth Rock, rồi là Rhode Island Red, rồi Settling, Speckled Success, đấy, hay là Delaware. Nhiều những cái giống đấy là riêng cho ra trứng màu nâu. Thế còn gà mà trứng màu trắng thì người ta nuôi nhiều nhất là cái loại White Leghorn. Đấy, còn nó còn nhiều loại khác, nhưng mà chủ yếu là loại đó. Và có những con như là ví dụ như là Minorca hay là Blue Andalusian, nó nhiều loại lắm, mình cũng chỉ nhớ vài loại thôi. Rồi trứng màu xanh, nhưng mà mình nói ở đây và mình nuôi ở đây là cái loại thông dụng, nó dễ nuôi và thị trường họ thích. Thì ví dụ như mọi người nhìn thấy cái trong cái đám gà này, nó cái con gà mà cái lông của nó ấy, nó xen giữa màu trắng với màu nâu, nó gọi là giống gà ISA Brown. Cái giống này là giống siêu trứng nổi tiếng trên thế giới, nó là giống của Pháp. Lông của nó màu nâu đấy, màu nâu đỏ nâu vàng như vậy. Thế và cái trọng lượng của nó nhỏ, nó chỉ từ 1,8 cân cho đến 2 cân thôi lúc nó trưởng thành. Và từ 18 đến 20 tuần tuổi là nó bắt đầu đẻ rồi. Và một năm nó đẻ từ 300 cho đến 330 quả trứng. Như vậy là người ta chuyên nuôi cái loại gà để lấy trứng. Thì cái loại tiếp theo mọi người nhìn đấy, nó màu mà lông nó màu vàng ấy, màu vàng kem ấy. Cái này nó rất là nhiều lông tơ, lông nó dày, trông con gà nó đẹp lắm. Thế thì nó chịu lạnh cũng rất là tốt. Mà con gà nó rất là hiền. Nó nặng hơn, nó nặng từ 3 cân cho đến 3,6 cân. Người châu Á mình rất thích cái loại gà này, bởi vì là thịt của nó ngon, da nó vàng, người Việt mình thích. Thế và đồng thời cái con gà này nó có một cái ưu điểm ấy là nó biết ấp để nó ra cái con gà con. Nó chịu được lạnh tốt. Đấy, nó hiền, nó dễ chăm sóc. Thế thì mọi người thích cái con gà này, tức là vừa nuôi để lấy trứng, vừa nuôi để lấy thịt. Thế xong rồi có một cái, đây mọi người nhìn có con gà mà lông nó màu nâu sẫm đấy, thì nó gọi là, cái giống đấy gọi là Rhode Island Red. Cái này cái lông nó như vậy. Cái gà mái của nó nặng hơn, nó nặng từ 2,7 cân đến 3,2 cân. Cái này mình chỉ nói về gà mái nhé, vì mình không nuôi gà trống. Đây tất cả các loại gà này là, một là lấy trứng, còn hai mục đích là vừa lấy trứng vừa lấy thịt. Thì mình bán như vậy để cho người ta nuôi chủ yếu là lấy trứng. Thì cái loại mà gà Rhode Island Red này, nó chỉ từ 18 đến 22 tuần thôi là nó đẻ trứng rồi. Một năm nó đẻ một con ấy, đẻ từ 250 cho đến 330 quả trứng.
cái thịt con gà này thì nó săn chắc, nó thơm, đậm đà, nên là người châu Á mình cũng rất là thích. Thế nhưng mà cái chuyên trứng ấy thì cái gà ISA Brown ở trên kia, và cái loại gà trắng này mọi người nhìn thấy nó có cái loại gọi lại gà trắng ở trong chuồng mình, mọi người nhìn kia. Đấy, nó là cái giống của nó gọi là White Leghorn. Cái này thì con gà này lông nó màu trắng tuyền, nó nhỏ lắm, nó nhẹ, chỉ từ 1,5 cân đến 2 cân thôi. Mà 16 đến 20 tuần tuổi nó đã đẻ trứng rồi, mà nó đẻ rất là nhiều, một năm nó từ 280 cho đến 320 quả trứng. Thế thì nuôi cái này người ta nói là kinh tế, bởi vì là nó nhẹ, nó ăn hết ít thức ăn mà nó lại đẻ nhiều. Đấy, quả trứng của nó đẻ ra thì nó màu trắng. Thế nên là mình thích chọn những cái loại này, bởi vì là nó phù hợp với thị hiếu của người dân ở đây. Thế rồi cái đến một cái chuồng như thế này nó rất là gà nó rất là khỏe này, vì là nó thoáng, nó có không khí nó lưu thông được. Đấy, và gà nó rất là khỏe mạnh, nó chạy nhảy ở trong này. Đấy, từ 6 tuần đến 8 tuần là bán được rồi. Thì cái này thì mọi người nói chung là cũng là quy mô nhỏ thôi, nhưng mà nó tốn không nhiều thời gian, nó cũng không hết nhiều vốn. Ví dụ như mọi người thử tính, nếu mình mua 1.000 con gà đi thì cũng chỉ mất dưới 4.000 đô thôi. Thì nó không nhiều, đầu tư nó không nhiều. Thì cứ 2 tháng mình lại có một lứa khác thì mình có thể nuôi xen kẽ nhau. Đây là cái chỗ ở bên ngoài mình để, còn cái dãy chuồng kia ở bên trong nhà mình là nó rất là dài, rất là rộng, rất là đẹp. Nó tận 720 square feet. Nó làm 6 cái ô như vậy thì chứa được rất là nhiều gà. Mà mình ngăn riêng như vậy thì chẳng hạn nhỏ thì mình để ở một ô, mà to hơn mình để một ô khác. Thế thì vì đây cũng là một cái ví dụ là cái cách kiếm tiền để cho mọi người tham khảo. Nó cũng vui. Đấy, trứng của nó, đây con gà này rất là đẹp này. Con này là Bob Orpington này. Nhìn ở bên ngoài nó yêu lắm, nó hiền lắm. Đấy, mọi người cũng là để tham khảo, thì thích vui, thích nuôi gà, thích trồng cây thì đây cũng là một sự lựa chọn. Đấy, còn mình cũng nhắc lại là làm gì thì làm, vẫn phải mua cổ phiếu để tích dần. Chứ còn nếu mà cứ đi nuôi gà hay đi trồng cây như thế này thì cũng chỉ để đủ để chi tiêu thôi, chứ không thể nào mà giàu được hết. Giàu là phải tích cóp dần dần bằng cổ phiếu. Đấy, gà nó khỏe không? Nó chạy nhảy suốt ngày như thế này, nước sạch này. Đó, và nó không bị hôi đâu. Ngày xưa mình ở Việt Nam, xong mình đến chỗ mọi người nuôi gà, chuồng gà rất là hôi, mà không hiểu sao bên này lại không thấy thế. Thì mình không hiểu là tại làm sao nữa. Vì ngày xưa ở Việt Nam mình không có kinh nghiệm. Đấy, gà nó khỏe như thế này, trông nó rất thảnh thơi. Và ở gà đây vì mình không có thời gian để mà, ví dụ ai hỏi mua cũng bán, mà chỉ bán vào cuối tuần thôi. Chẳng hạn như là vào sáng thứ Bảy chẳng hạn, hay sáng Chủ nhật thì có một bác ở đây, bác ấy sẽ bắt gà cho người ta, rồi mở cổng, rồi thu tiền. Chứ nếu mà mình mở suốt tuần thì mất thời gian lắm. Đó. Thì nó cũng là cái chuyện chủ động đấy. Chẳng hạn tuần này mà mình bận hay mình không muốn người ta vào chẳng hạn, thì mình sẽ thông báo là đóng cửa. Còn cái ngày nào mình bán thì mình sẽ thông báo là sẽ cuối tuần này sẽ bán, ví dụ như thế. Thì ở bên này là họ cũng thích là mỗi nhà họ nuôi vài con gà ấy, để cho họ có trứng rồi. Mà họ quý gà lắm, họ ôm ấp, họ bế cơ, chứ không như mình. Mà mình không hiểu sao người ta huấn luyện được thế. Chứ mà nhỡ mà nó ị ra thì chết. Mà trẻ con cũng thế, nó đến nó thấy gà nó cứ xà vào nó ôm, trông nó rất là thảnh thơi. Đây mọi người nhìn thấy cái dãy chuồng này, nó rất là thoáng mát, sạch sẽ, nó từng ô ngăn đấy. Tức là mình để lúc sau này là mình để cho mỗi một cái giống gà vào một cái ô riêng. Đó, cái vừa mới qua là cái Bob Orpington này. Đó, thế xong rồi đến ISA Brown này, cái này là Red Island, gọi là gì nhỉ? Rhode Island Red này. Đó, xong tiếp theo chắc là hai ô này đều là cái loại đó, nhiều mà.
Đây, xong tiếp theo cái màu vàng và màu trắng này là ISA Brown này. Đây là White Leghorn này. Đấy, cái dãy chuồng của nó rộng và thoáng như thế này, là riêng từng ô như thế này. Để ví dụ người ta đến người ta mua ấy, người ta bắt cho nó dễ. Video này kết thúc ở đây nhá. Hẹn gặp mọi người ở video tiếp theo.